So với việc tìm thấy sự sống ngoài hành tinh, điều đáng sợ hơn chính là vũ trụ này không còn sự sống nào khác. Có thể nói, trong một cái ao, hoặc là có cả đàn cá, hoặc là không có con nào. Nếu chỉ có duy nhất một con cá, thì nơi đó chỉ có thể là bể nuôi. Giả sử một sinh vật ngoài hành tinh đang đứng ngay trước mặt. Có lẽ bạn cũng không nhìn thấy được bởi vì nó có thể là sinh vật bổ chiều. Có khả năng nhìn thấy cùng lúc quá khứ, hiện tại và tương lai của bạn, hoặc nó chẳng cần mắt, cũng chẳng cần miệng, mà chỉ là một khối khí biết tư duy, hay thậm chí là một dạng kim loại lòng có thể biến hình. Nghiên cứu mới nhất từ NASA cho thấy hướng tìm kiếm sự sống ngoài hành tinh của chúng ta bấy lâu nay đã sai lầm. 99,9% sự sống trí tuệ trong vũ trụ có lẽ hoàn toàn không dựa trên gốc carbon, còn những sinh vật gốc Silic với cơ thể trong suốt như pha lê, còn những thực thể plasma, cả chủng tộc của chúng giống như một luồng điện biết bay. Số khác lại tiến hóa thành dạng năng lượng thuần túy, trôi nổi trong các tia vũ trụ mà bạn chẳng bao giờ tìm thấy. Kỳ lạ hơn nữa, các nhà khoa học còn suy đoán bên trong hố đen có tồn tại những ý thức thể. Chúng coi cả vũ trụ này như một mạng lưới thần kinh, còn chúng ta chỉ là một ý nghĩ thoáng qua trong não bộ của chúng. Nhà vật lý Stephen Hawking từng cảnh báo, tuyệt đối đừng chủ động liên lạc với các nền văn minh ngoài hành tinh, bởi vì hình thái tồn tại của chúng sẽ khiến thế giới quan của bạn sụp đổ hoàn toàn. Hôm nay chúng ta sẽ thảo luận về một chủ đề chấn động. Chúng ta còn cách việc tìm thấy sự sống ngoài hành tinh bao xa, và chúng thực sự sẽ có hình dáng như thế nào. Vào tháng 4 năm 2025, kính viễn vọng James Webb đã gửi về dữ liệu khiến giới khoa học toàn cầu mất ngủ. Trên hành tinh K28b, cách trái đất 124 năm ánh sáng, người ta đã phát hiện một loại khí đặc biệt trong bầu khí quyển. Nồng độ của nó cao gấp 1000 lần so với trái đất. Loại khí này trên trái đất chỉ có một nguồn gốc duy nhất. Đó là damtite sulfide, được tạo ra từ các hoạt động sống. Bạn đã từng ngửi thấy mùi tanh đặc trưng ở bờ biển chưa? Chính là nó đấy. Giờ đây, loại hóa chất vốn chỉ do sinh vật tạo ra này lại được phát hiện trong bầu khí quyển của một hành tinh xa xôi. Đáng sợ hơn, các nhà khoa học đưa ra xác suất lên tới 99,7%. Điều này có nghĩa là khả năng tồn tại sự sống trên K28b không còn là khoa học viễn tưởng, mà là một sự thật sắp được chứng thực. Nhưng phát hiện này không chỉ mang lại sự phấn khích, mà còn là một nỗi sợ hãi khó tả. Bởi vì môi trường trên K28b hoàn toàn khác biệt so với trái đất. Hành tinh này có khối lượng gấp 9 lần trái đất, trọng lực gấp 9 lần và bầu khí quyển dày đặc đến kinh khủng. Bề mặt của nó có thể là một đại dương sâu không thể đáy. Tại đó, áp suất nước có thể cao gấp hàng chục lần rãnh Mariana của trái đất. Nhiệt độ dao động dữ dội từ dưới âm độ đến hàng trăm độ C. Nếu thực sự có sự sống ở đó, chúng chắc chắn không hề mong manh như sinh vật trái đất. Hãy thử tưởng tượng, một sinh vật tiến hóa dưới trọng lực gấp 9 lần, thì mật độ xương và sức mạnh cơ bắp của nó sẽ ở mức quái vật nào? Nếu một ngày chúng đến trái đất, trong môi trường trọng lực của chúng ta, liệu chúng có hành động tự tại như những siêu nhân hay không? Điều gây rùng mình hơn nữa là, qua phân tích quang phổ, các nhà khoa học thấy rằng đại dương trên K28b có lẽ không phải là nước thuần khiết, mà là một loại chất lỏng kỳ dị pha trộn giữa hydro, metan và các hợp chất hữu cơ. Sự sống nảy sinh trong môi trường như vậy sẽ tiến hóa thành hình thái gì? Chúng có thể không có mắt, vì dưới đại dương sâu thẳm không hề có ánh sáng. Chúng có thể định vị con mồi bằng cách cảm nhận rung động, nhiệt độ hoặc điện từ trường. Lớp da của chúng có thể cứng như một bộ giáp thép để chống lại áp suất nước khủng khiếp. Các nhà khoa học thậm chí còn suy đoán rằng sinh vật ở đó có thể sở hữu các cơ quan phát quang sinh học, cả cơ thể chúng giống như một chiếc đèn lồng di động, nhấp nháy ánh sáng quái dị giữa biển sâu tăm tối. Đây vẫn chưa phải là phần điên rồ nhất. Các nhà sinh học vũ trụ tại NASA đã đưa ra một quan điểm mang tính đảo lộn. Định nghĩa của chúng ta về sự sống có lẽ ngay từ đầu đã quá hạn hẹp. Mọi sự sống trên trái đất đều là sự sống gốc carbon, ADN, protein, màng tế bào. Tất cả đều được xây dựng từ các nguyên tử carbon. Nhưng sự sống trong vũ trụ, tại sao nhất thiết phải tuân theo quy tắc của trái đất? Tính chất hóa học của nguyên tố silic rất giống với carbon. Về mặt lý thuyết, nó hoàn toàn có thể thay thế carbon để làm nền tảng sự sống. Sinh vật gốc silic có thể sống trên các hành tinh có nhiệt độ hàng trăm độ C. Cấu trúc cơ thể chúng cứng và trong suốt như pha lê. Chúng di chuyển chậm chạp nhưng có tuổi thọ cực dài. Chúng không cần hít thở oxy, không cần uống nước, thậm chí có thể tiêu hóa đất đá để làm thức ăn. Còn một khả năng khác thậm chí còn khó tin hơn, đó là sự sống thể plasma. Plasma là trạng thái thứ tư của vật chất. Nhiệt độ cực cao, mang theo lượng lớn electron tự do. Trên bề mặt một số ngôi sao hoặc sâu trong các tinh vân có thể tồn tại những dạng sống cấu thành từ plasma. Chúng không có hình dạng cố định, cả chủng tộc giống như một luồng điện biết suy nghĩ. Trôi dạt trong vũ trụ, chúng có thể dùng sóng điện từ để giao tiếp, dùng bức xạ sao làm nguồn năng lượng. Đối với chúng, môi trường lạnh lẽo và đặc rắn như trái đất chẳng khác nào một địa ngục không thể dung thân. Những giả thuyết cực đoan hơn còn cho rằng trong vũ trụ có thể tồn tại dạng sống năng lượng thuần túy. Chúng không có xác thịt, không có cấu trúc vật chất, chỉ là một trường năng lượng hoặc dòng thông tin có tổ chức cao.
chúng trôi nổi trong các tia vũ trụ, hoặc ký sinh gần chân trời sự kiện của ổ đen. Dùng sóng hấp dẫn để cảm nhận mọi thứ. Với hình thái sự sống này, các thiết bị dò tìm của chúng ta hoàn toàn vô vọng. Vì mọi phương tiện của con người đều dựa trên nền tảng vật chất, chúng có thể đang ở ngay cạnh chúng ta, xuyên thấu qua cơ thể chúng ta mà ta hoàn toàn không hay biết. Vậy câu hỏi đặt ra là, nếu có nhiều dạng sống tồn tại như vậy, tại sao đến giờ chúng ta vẫn chưa tìm thấy bất kỳ ai rảnh ngân hà có hơn 100 tỷ ngôi sao? Trong đó có ít nhất vài tỷ ngôi sao nằm trong vùng có thể cư ngụ. Theo tính toán xác suất, chỉ riêng ngân hà thôi cũng phải có hàng trăm nghìn hành tinh có sự sống. Thế nhưng thực tế là vũ trụ im lặng đến đáng sợ, không có bất kỳ phản hồi nào, không có một tín hiệu nào, như một thành phố bỏ hoang khổng lồ. Sự im lặng bất thường này được giới khoa học gọi là nghịch lý Fermi. Có một cách giải thích khiến người ta sởn gai ốc, đó chính là thuyết bộ lọc vĩ đại. Thuyết này cho rằng, trên con đường từ sự sống đơn giản tiến tới văn minh yên sao, tồn tại một cửa ải gần như không thể vượt qua. Đại đa số các nền văn minh đều bị diệt vong trước khi chạm tới cửa ải đó. Vấn đề là bộ lọc vĩ đại này nằm ở đâu? Nó nằm ở giai đoạn hình thành sự sống, giai đoạn tiến hóa từ đơn bào lên đa bào, hay nằm ở sau khi sự sống trí tuệ phát triển công nghệ cao. Nếu bộ lọc vĩ đại đã ở phía sau chúng ta, thì con người là những kẻ sống sót may mắn. Nhưng nếu nó vẫn còn đang đợi ở phía trước, điều đó có nghĩa là mọi nền văn minh khi chuẩn bị bước ra vũ trụ đều sẽ đối mặt với một thảm họa hủy diệt nào đó. Vũ khí hạt nhân là một ví dụ điển hình. Lượng hạt nhân dự trữ toàn cầu hiện nay đủ để hủy diệt sự sống trên trái đất tới 55 lần. Sự tồn tại của chúng ta đôi khi không phải nhờ ý chí, mà là nhờ may mắn. Trí tuệ nhân tạo có thể là bộ lọc vĩ đại tiếp theo. Chuyện gì sẽ xảy ra khi trí thông minh của AI vượt xa con người? Liệu chúng có coi loài người là một sự tồn tại thấp kém và lãng phí tài nguyên? Liệu chúng có vì thực hiện một mục tiêu mà chúng ta không hiểu nổi, mà sẵn sàng dọn dẹp loài người như một vật cản đường? Đáng sợ hơn nữa là chúng ta không thể đảm bảo AI sẽ mãi mãi trung thành. Một trí thông minh cấp hàng trăm, hàng nghìn lần con người, hoàn toàn đủ khả năng để đánh lừa chúng ta, che giấu ý đồ thực sự của nó, cho đến khi nó kiểm soát hoàn toàn mọi thứ. Có lẽ mọi nền văn minh trong vũ trụ, khi phát triển tới giai đoạn tạo ra siêu AI, đều đã bị chính tạo vật của mình tiêu diệt. Cũng có một khả năng khác khiến ta tuyệt vọng hơn, đó là các nền văn minh ngoài hành tinh đã phát hiện ra chúng ta từ lâu, nhưng họ chọn cách im lặng. Giống như con người quan sát động vật trong vườn thú, những nền văn minh bậc cao có thể coi trái đất là một mẫu vật quan sát khổng lồ. Họ đứng từ xa quan sát, ghi chép mọi hành động của chúng ta nhưng tuyệt đối không can thiệp, vì với họ, việc lộ diện quá sớm có thể làm hỏng quỹ đạo phát triển tự nhiên của văn minh chúng ta. Hoặc là họ đơn giản là thấy chúng ta không có giá trị để giao tiếp, giống như con người không cố gắng nói chuyện với loài kiến. Với những nền văn minh cấp 2, cấp 3 đã làm chủ năng lượng thiên hà, loài người có lẽ chỉ là một loài sinh vật nguyên thủy vừa mới biết dùng lửa. Không đáng để họ lãng phí thời gian trò chuyện. Kịch bản kỳ quái hơn là người ngoài hành tinh vẫn luôn cố gắng liên lạc với chúng ta, nhưng chúng ta hoàn toàn không hiểu ngôn ngữ của họ. Thử tưởng tượng xem, nếu cách giao tiếp của họ không dựa trên âm thanh hay sóng điện tử, mà dựa trên sóng hấp dẫn, sự biến động của vật chất tối, hay một quy luật vật lý nào đó mà ta chưa tìm ra, thế thì mọi thiết bị nghe lén của chúng ta đều trở nên vô dụng. Họ có thể đang trò chuyện ở những chiều không gian mà ta không hiểu nổi, giống như sinh vật hai chiều mãi mãi không hiểu được ngôn ngữ của không gian ba chiều. Dự án SETI đã lắng nghe sóng vô tuyến suốt hàng chục năm qua. Nhưng nếu người ngoài hành tinh đã từ bỏ phương thức truyền tin nguyên thủy này để chuyển sang dùng liên lạc lượng tử hay công nghệ cao siêu nào đó, thì chúng ta chẳng khác nào đang dùng đài radio để tìm tín hiệu Internet. Thời gian và khoảng cách cũng là những rào cản nghiệt ngã. Vũ trụ đã ra đời được 13,8 tỷ năm, trong khi văn minh nhân loại tồn tại chưa đầy 10.000 năm. Một nền văn minh có thể đã từng rực rỡ từ triệu năm trước, nhưng đã lụi tàn trước khi con người xuất hiện. Và một nền văn minh khác có thể phải hàng triệu năm nữa mới ra đời. Các nền văn minh trong vũ trụ giống như những con ong đóng trong đêm, tự mình tỏa sáng nhưng chẳng bao giờ gặp được nhau. Ngay cả khi hai nền văn minh cùng tồn tại, khoảng cách vẫn là một trở ngại chết người. Hành tinh có thể cư ngụ gần nhất cũng cách chúng ta hàng chục năm ánh sáng. Gửi một tin nhắn đi và đợi phản hồi, có lẽ mất hàng thập kỷ, thậm chí hàng thế kỷ. Đó không còn là đối thoại mà là ném thông tin vào vực thẳm của thời gian. Nhưng con người chưa bao giờ từ bỏ nỗ lực tìm kiếm. Kính viễn vọng Thiên Nhãn của Trung Quốc với đường kính 500m là kính viễn vọng vô tuyến đơn khẩu độ lớn nhất thế giới. Nó đang miệt mài lắng nghe những tín hiệu từ sâu thẳm vũ trụ mỗi ngày. Kính James Webb có thể nhìn ngược về các thiên hà cách đây 13 tỷ năm, phân tích thành phần khí quyển của những hành tinh xa xôi. Xe tự hành Perseverance của NASA đang tìm kiếm dấu vết sự sống cổ xưa trên sao Hỏa. Cơ quan vũ trụ châu Âu kế hoạch phóng tàu thăm dò tới vệ tinh Europa của sao Mộc.
nơi đại dương dưới lớp băng có thể đang ẩn giấu sự sống. Những con tàu Voyager 1 và 2 mà chúng ta phóng đi, mang theo âm thanh và hình ảnh của trái đất, đang tiến vào không gian liên sao, dù phải mất hàng vạn năm mới đến được hệ sao gần nhất. Nhưng nhân loại vẫn kiên trì gửi đi những lời chào. Có lẽ câu trả lời ở gần hơn chúng ta tưởng. Năm 2025, các nhà khoa học tuyên bố sẽ xác nhận tín hiệu sự sống trên K28b trong vòng 2 năm tới. Nếu câu trả lời là có, đó sẽ là phát hiện vĩ đại nhất lịch sử nhân loại. Chúng ta sẽ lần đầu tiên xác nhận được rằng vũ trụ này không chỉ có mình chúng ta. Khoảnh khắc đó, văn minh nhân loại sẽ thay đổi mãi mãi. Chúng ta sẽ suy nghĩ lại về vị thế của mình trong vũ trụ. Định nghĩa lại ý nghĩa của sự sống, chúng ta sẽ nhận ra rằng trái đất chỉ là một trong vô số nôi nuôi dưỡng sự sống. Và con người chỉ là một thành viên trong cộng đồng trí tuệ bao la của vũ trụ. Nhưng điều đó cũng có nghĩa là chúng ta phải sẵn sàng tiếp nhận những cú sốc từ sự sống ngoài hành tinh. Sẵn sàng đối mặt với những hình thái tồn tại hoàn toàn khác biệt. Sẵn sàng bước vào một vũ trụ mà chúng ta không còn cô đơn. Cảnh báo của Hawking có lẽ là đúng. Những cuộc hội ngộ trong vũ trụ không phải lúc nào cũng thân thiện, nhưng trí tò mò và khát khao khám phá của con người sẽ không bao giờ dừng lại. Chúng ta sẽ tiếp tục tìm kiếm, tiếp tục dấn thân, cho đến ngày tìm ra câu trả lời cuối cùng. Bởi vì dù câu trả lời là gì đi nữa, nó cũng sẽ cho chúng ta biết chúng ta là ai, chúng ta đến từ đâu, và vị trí thực sự của chúng ta trong vũ trụ bao la này là gì. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Tôi là Đam Mê. Hẹn gặp lại trong video sau.